Nhi xin chào anh chị. Thì tiếp tục hôm nay sẽ lên cho anh chị xem một con máy cắt ba năng xả lửa 125 mm đến từ nhà Hitachi. Con này có mã là C5IA, công suất là 1050W. Ngoại hình của máy thì còn khá là mới, 80% á. Con này thì có tích hợp cái hộp chứa bụi ha. Trong quá trình anh chị mình cắt thì sẽ giảm đến 95% bụi. Tất cả bụi nó được chứa trong hộp rất cho em rồi ha. Dòng cắt ba năng của nhà Hitachi đó là tôi nhanh chạy mạnh. Anh trai nào đăng ký con máy cắt ba năng về cài công sức khỏe thì hốt trong này về cho em ha. Máy này thì bên em đã lấy điện 220 rồi, khi máy trăm lấy về thì cắm trực tiếp điện 220 không phải công trình á. Con này anh chị mình cắt bê tông ha, cắt dập ngang hoặc là cắt gỗ thì xuyên cùng cho em ha. Tự nhiên xe máy thì còn nguyên hợp kim luôn cho em.